Đập hộp đây. Trước khi bàn giao cho khách hàng thì bên em sẽ kiểm tra kỹ lưỡng, cẩn thận toàn bộ linh kiện máy móc rồi mới giao gửi cho khách hàng. Và đây chính là bộ phụ kiện đầy đủ của con máy láng tăng bua Dasu T8465 của Đài Loan. Con này rất là đa năng. Nó được sử dụng cho các công việc láng lại tăng bua cho xe ô tô, láng đĩa phanh, láng má phanh, láng bánh đà, láng mâm ép, và sử dụng được hầu hết các loại xe trên thị trường Việt Nam. Và anh em biết không, con này nặng đến tới 900 kg. Con này còn kèm cả pa lang điện hỗ trợ nâng những tăng bua nặng.